Chỉ một cú va chạm giữa biển và cả vùng trời Đông Nam Á như nổ tung. Không có lời tuyên chiến, không có cảnh báo, chỉ một tiếng kim loại rít lên giữa làn sương mù, rồi lửa bùng lên giữa đại dương. Trong khoảnh khắc đó, thế giới tưởng như dừng lại, còn những con tàu chiến khổng lồ thì lao vào nhau như hai con thú bị dồn đến đường cùng. Đêm ấy, radar sáng rực, còi báo động vang lên liên hồi và hàng trăm sinh mạng chỉ cách ranh giới sống chết đúng vài giây. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tái hiện toàn bộ diễn biến nghẹt thở của cuộc hải chiến Mỹ-Trung, nơi một sai lầm nhỏ đã biến biển trời thành chiến trường. Nếu bạn yêu thích những kịch bản quân sự kịch tính, chân thực và đầy cảm xúc như thế này, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo nhé. Vì ngay sau đây, bạn sẽ được chứng kiến một trong những đêm căng thẳng nhất trên biển, nơi không ai biết ai là người khai hỏa đầu tiên. Đêm ấy, mặt biển yên ắng đến lạ, gió thổi đều, sóng vỗ nhẹ lên mạn tàu, chỉ nghe tiếng kim loại kéo kẹt trong nhịp đung đưa chậm rãi. Ánh trăng mờ trôi trên lớp sương dày, hắt một vệt bạc lấp loáng trên mặt nước lạnh. Từ xa, tiếng động cơ diesel hòa với tiếng gió đều đều, nặng nề như hơi thở của một con thú khổng lồ đang ngủ. Trên bùng, không ai nói một lời, chỉ có tiếng giày đinh lộp cộp và ánh đèn pha quét chậm qua từng góc tối. Bên trong phòng điều khiển, ánh sáng vàng nhạt của các màn hình radar phản chiếu lên khuôn mặt căng thẳng của tổ trực chiến. Âm thanh quen thuộc của radar vang lên đều đặn, mỗi nhịp phát ra một tiếng tít ngắn đều như nhịp tim. Một lính trẻ dựa gần màn hình, mắt không rời khỏi vòng tròn quét xoay. Anh lắng nghe từng tiếng gợn sóng điện tử, như sợ bỏ sót một chấm sáng bất thường nào đó giữa màn hình xanh. Thuyền trưởng bước tới, tay cầm tách cà phê còn bốc hơi. Ông nhìn thoáng qua radar, rồi nhìn ra cửa kính phía trước. Màn sương dày đến mức không thể thấy quá 500 mét. Ông ra hiệu giảm tốc độ xuống chậm hơn. Trên biển, khi tầm nhìn gần như bằng không, mỗi tiếng sóng đập vào thân tàu cũng khiến tim người ta thắt lại. Tàu trinh sát Mỹ được trang bị đầy đủ cảm biến hiện đại, từ hệ thống âm thanh tần số thấp đến radar quét vòng. Nhưng công nghệ chỉ là một phần, còn lại là cảm giác con người, thứ không thiết bị nào thay thế được. Mỗi khi màn hình xuất hiện tín hiệu lạ, dù chỉ là một vệt sáng mờ, cả tổ đều dừng lại, nín thở. Không ai dám chắc đó là cá voi, tàu dân sự hay một phương tiện quân sự đang tắt định vị. Bên kia vùng biển, tàu khu trục Trung Quốc cũng di chuyển chậm trong làn sương. Trên bùng, binh sĩ khoác áo mưa, tay cầm ống nhòm, mắt dõi theo hướng nam. Trong phòng chỉ huy, tiếng máy liên lạc phát ra những tín hiệu rè rè, xen lẫn báo cáo ngắn. Radar phía họ cũng ghi nhận những chấm sáng mờ ngoài rìa khu vực giám sát. Chúng di chuyển chậm, giữ khoảng cách ổn định, nhưng không phát tín hiệu nhận dạng. Giữa đêm, mặt biển tưởng như ngủ yên, nhưng dưới lớp sương là hai con tàu đang âm thầm dò xét lẫn nhau. Một bên ghi âm tần số vô tuyến, một bên tính toán quỹ đạo radar. Tất cả đều làm việc trong yên lặng tuyệt đối. Chỉ có tiếng gió thổi luồn qua anten, tiếng sóng đánh vào mạn tàu và tiếng điện tử di dâm như hơi thở. Trên tàu trinh sát, một kỹ sư âm thanh đang kiểm tra thiết bị thu sóng dưới nước. Anh nghe thấy những âm thanh rất nhỏ, đều và trầm, vọng lên từ độ sâu 200 mét. Đôi tai anh đã quen với những tần số mà người thường không nghe được. Nhưng đêm nay, âm thanh ấy hơi khác. Có gì đó không đúng. Nhịp sóng bị cắt ngang, như thể có vật thể lớn đang di chuyển bên dưới. Anh nhìn sang đồng đội, không ai nói, nhưng ai cũng hiểu cảm giác ấy. 3 giờ 12 phút sáng, radar chính phát ra một tiếng bíp dài hơn thường lệ. Trên màn hình, một chấm sáng nhỏ vừa xuất hiện ở hướng đông nam, cách tàu chưa tới 10 hải lý. Tốc độ di chuyển của nó không nhanh, nhưng lại đổi hướng liên tục, giống như đang dò tìm điều gì đó. Cả phòng trực chiến lập tức tập trung. Tiếng thuyền trưởng trầm khàn vang lên, ra lệnh chuyển hệ thống sang chế độ cảnh báo. Âm thanh báo động nhỏ, gọn, vang trong không khí dày đặc. Ngoài kia, sương vẫn phủ trắng mặt biển, không một tia sáng nào xuyên qua được. Nhưng trong bóng tối đó, một điều gì đó đang tiến lại gần, chậm rãi và chắc chắn. Giữa khoảng lặng của biển đêm, radar vẫn phát ra những tiếng tít đều đặn. Và rồi, giữa vòng quét thứ 12, một chấm sáng thứ hai xuất hiện. Lần này, nó di chuyển thẳng về phía con tàu. Không ai nói thêm một lời. Không khí đặc quánh lại như có thể cắt được bằng dao. Chỉ còn lại tiếng gió, tiếng radar và nhịp tim của những người lính đang đập nhanh hơn bao giờ hết. Một đêm bình yên đã kết thúc và cơn bão thật sự chỉ vừa bắt đầu. 3 giờ 20 phút sáng, màn hình radar của tàu trinh sát Mỹ vẫn hiện rõ hai chấm sáng đang tiến gần. Không ai nói gì, chỉ nghe tiếng máy điều hòa và tiếng anten xoay đều trên nóc bùng. Thuyền trưởng bước lại gần, mắt nhìn chằm chằm vào hướng đông nam. Giữ tốc độ, duy trì khoảng cách 10 hải lý, không được để họ phát hiện ra. Ông nói dứt khoát. Một sĩ quan trẻ ngồi ở bàn điều khiển, tay đặt lên nút điều chỉnh, góc quét radar. Ánh đèn đỏ trong phòng khiến mọi khuôn mặt đều căng cứng. Mỗi tiếng tít từ radar như gõ thẳng vào màng nhĩ. Bên ngoài, sương dày hơn, gió bắt đầu mạnh.
Sóng đập dồn dập vào thân tàu, tạo những âm thanh trầm đục vọng khắp khoang. Từ hệ thống liên lạc nội bộ vang lên giọng người kỹ sư. Hệ thống sonar phát hiện âm thanh tần số thấp ở phía mạn trái, có khả năng là tàu khu trục lớn. Thuyền trưởng cau mày, ra lệnh hạ âm lượng liên lạc xuống thấp nhất. Tất cả chuyển sang trạng thái quan sát thụ động, tránh để phát hiện qua tín hiệu phát xạ. Ở phía bên kia, tàu khu trục Trung Quốc cũng đã nhận thấy tín hiệu lạ. Trong phòng điều khiển, sĩ quan trực radar báo cáo mục tiêu không xác định, khoảng cách 11 hải lý, đang tiến chậm về hướng bắc. Chỉ huy ra lệnh phát tín hiệu cảnh báo bằng tần số hàng hải quốc tế. Tiếng phát thanh viên vang ra giữa đêm, dội lên từ mặt biển, vọng đến cả bên kia lớp sương. Tàu không xác định, đây là khu vực đang diễn tập, hãy đổi hướng ngay lập tức. Nhưng bên phía tàu Mỹ, tín hiệu ấy bị nhiễu, chỉ nghe được nửa chừng. Một sĩ quan trực radio nhíu mày, có ai đó đang phát sóng nhưng bị cắt. Thuyền trưởng yêu cầu mở lại băng tần, song tín hiệu không rõ. Ông tưởng đó là thông tin kỹ thuật thông thường, không phải cảnh báo. Trong vài phút ngắn ngủi ấy, cả hai bên đều hiểu sai nhau. Gió biển quất mạnh hơn. Tàu khu trục Trung Quốc bật toàn bộ đèn pha trên bùng, chiếu xuyên qua màn sương dày. Ánh sáng trắng lóe lên bất ngờ, khiến kính quan sát của tàu Mỹ lóa. Một thủy thủ giật mình, tưởng đó là tín hiệu chiếu laser cảnh báo. Anh hét lên, họ đang khóa mục tiêu. Lệnh dồn lệnh, người điều khiển bánh lái vội vàng chỉnh hướng sang phải để tránh. Trong khi trung tâm chỉ huy lại vừa ra lệnh giữ nguyên hướng di chuyển. Hai mệnh lệnh chồng lên nhau, khiến tàu lệch quỹ đạo, xoay, góc mũi tàu về hướng đối phương nhanh hơn dự kiến. Trong khoang điều khiển, âm thanh báo động vang lên liên tục. Đèn cảnh báo chuyển từ vàng sang đỏ. Các thông số tốc độ và góc lái biến động mạnh. Một nhân viên kỹ thuật hét lớn, máy lái đang trượt. Hệ thống ổn định bị mất tín hiệu. Bên ngoài, sương trắng loãng dần. Từ buồng lái tàu khu trục, người chỉ huy cũng nhận ra ánh đèn tín hiệu của tàu Mỹ đang xoay hướng. Ông tưởng họ đang cố áp sát. Ngay lập tức, lệnh chuẩn bị phòng thủ được ban ra. Pháo tầm gần quay nhẹ, nòng súng hạ xuống góc thấp. Trên bùng, binh sĩ kéo dây an toàn, mắt dán vào màn đêm trước mặt. 3 giờ 25 phút, cả hai con tàu giờ chỉ còn cách nhau chưa đầy 2 hải lý. Sóng bắt đầu đánh giật mạnh, tạo lớp bọt trắng quanh mũi tàu. Trong phòng điều khiển, tiếng còi báo khoảng cách vang dồn dập. Thuyền trưởng Mỹ gằn giọng, lái sang trái 10 độ. Nhưng vì sai lệch thời gian phản ứng, hệ thống bánh lái đáp ứng chậm 2 giây. 2 giây, nghe tưởng ngắn, nhưng trên biển, đó là cả một khoảng cách sinh tử. Mũi tàu Mỹ nghiêng nhẹ sang trái, nhưng đúng lúc đó, tàu Trung Quốc cũng vừa xoay hướng ngược lại. Hai quỹ đạo cắt ngang nhau ở cùng một điểm. Cả hai bên đều cố tránh, nhưng tốc độ và quán tính khiến việc đó trở nên bất khả thi. Trên radar, hai chấm sáng nhập vào nhau. 3 giờ 26 phút, toàn bộ phòng điều khiển chìm trong ánh sáng đỏ rực. Một sĩ quan hét lên, va chạm phía mạn trái. Tiếng kim loại va chát chúa vang vọng khắp bùng, khiến con tàu rung mạnh. Nhiều người ngã nhào xuống sàn. Hệ thống đèn nhấp nháy liên tục, chuông báo cháy vang lên. Giây phút ấy, không ai kịp nghĩ đến lỗi do ai. Tất cả chỉ cảm nhận được một điều rõ ràng, cơn bão thật sự đã bắt đầu. Trên mặt biển, hai thân tàu khổng lồ đang trượt dọc nhau, tạo ra âm thanh như tiếng thép xé gió. Và trong làn sương vẫn chưa tan hết, ánh lửa đầu tiên vừa bùng lên. Âm thanh đầu tiên vang lên như tiếng sấm giữa biển đêm. Một tiếng rít kim loại kéo dài, rồi tiếng nổ khô khốc vang dội. Con tàu trao mạnh, nước bắn tung lên bùng. Những thủy thủ đứng không vững, ngã dúi dụi vào tường thép lạnh. Cả bung tàu rung lên từng hồi như tim người khổng lồ đang đập loạn. Trong phòng điều khiển, mọi thứ chìm trong ánh sáng đỏ nhấp nháy. Đèn cảnh báo cháy sáng liên hồi, còi hú chói tai. Một sĩ quan hét lớn, giọng lạc đi trong tiếng báo động. Mất áp suất khoang máy. Lửa ở mạn trái. Khói đen bốc lên từ phía dưới, lăn nhanh qua hành lang hẹp. Mùi khét của nhiên liệu cháy trộn lẫn với mùi sắt nóng, khiến không khí đặc quánh lại. Thuyền trưởng giữ chặt tay vịn, ra lệnh dồn dập. Đóng cửa chặn lửa, kích hoạt hệ thống chữa cháy tự động. Cả phòng chỉ huy hoạt động trong hỗn loạn. Một người chạy tới kiểm tra radar, nhưng tín hiệu đã rối loạn hoàn toàn. Màn hình nhấp nháy, chấm sáng duy nhất giờ chỉ còn là hình ảnh mờ của chính họ phản xạ từ mặt biển. Trên bùng, gió mang theo khói đen quét qua từng người. Một nhóm thủy thủ lao ra chỗ cháy, tay cầm bình xịt cứu hỏa. Tia lửa phun ra từ khoang máy bắn lên cao như pháo hoa, chiếu sáng cả một góc bùng. Tiếng kim loại rền vang, rồi tiếng nổ nhỏ thứ hai vọng lên từ trong thân tàu. Lửa lan ra như con thú được thả tự do. Một thủy thủ hét to, nhiên liệu rò, tránh xa khu vực mạn trái. Bên phía tàu Trung Quốc, âm thanh va chạm cũng khiến họ chấn động. Người chỉ huy cố giữ bình tĩnh, nhưng gương mặt ông lộ rõ lo âu. Báo cáo thiệt hại. Ông ra lệnh. Câu trả lời đến ngay sau đó, giọng dồn dập. Thân tàu chảy xước nặng, khoang radar mất điện, 2 người bị thương nhẹ. Ngay lập tức, họ chuyển sang chế độ khẩn. Tất cả các khẩu pháo tạm ngừng, đèn pha tắt bớt, ưu tiên cho công tác kiểm soát hư hại. Trên bầu trời, một máy bay trinh sát đang bay ở độ cao 3.000 m nhận thấy ánh sáng lạ trên mặt biển.
Phi công báo về trung tâm, giọng khẩn cấp. Có vụ cháy, 2 tàu tiếp xúc trực tiếp, khói dày đặc. Từ căn cứ xa hàng trăm km, lệnh phản ứng được phát đi trong vòng chưa đầy 2 phút. Các phi cơ hộ tống được cất cánh, hướng thẳng về khu vực va chạm. Trong khoang radio của tàu Mỹ, người trực liên lạc cố bắt lại tần số quốc tế. Chúng tôi bị hư hại, cần hỗ trợ khẩn. Không khai hỏa, tín hiệu truyền đi yếu ớt, lẫn trong tiếng nhiễu sóng. Anh lặp lại lần thứ 2, giọng run run. Không khai hỏa, nhưng bên kia, tín hiệu ấy chỉ còn nghe được vài từ rời rạc. Phía Trung Quốc hiểu rằng đó là tín hiệu cầu cứu, nhưng không rõ tình huống cụ thể. Họ cho rằng tàu Mỹ đang cố che giấu ý định. Bên ngoài, biển bắt đầu nổi sóng. Mặt nước cuộn tròn quanh 2 con tàu khổng lồ đang kẹt vào nhau ở phần mạn. Lửa cháy sáng rực, phản chiếu lên lớp sương mù, khiến toàn bộ vùng biển như biến thành màu đồng đỏ. Tiếng nước phun từ vòi chữa cháy hòa với tiếng gió rít, tạo nên âm thanh hỗn độn đến nghẹt thở. Một thủy thủ chạy qua hành lang hẹp, áo cháy xém. Anh hét gọi đồng đội đang mắc kẹt trong khoang kỹ thuật. 2 người dùng xà beng nạy cửa, khói phụt ra, nóng đến rát da mặt. Bên trong, ánh đèn sự cố nhấp nháy, chiếu lên những vết nứt dài trên vách kim loại. Tiếng nước tràn vào nghe rõ từng nhịp. Họ cố đẩy nắp cửa đóng lại, chặn lửa lan sâu hơn. Trên cầu chỉ huy, thuyền trưởng nhìn ra ngoài qua cửa kính phủ muối biển. Ánh lửa phản chiếu vào mắt ông. Ông nắm chặt micro, ra lệnh ngắn gọn. Toàn tàu giữ vị trí, không đáp trả, tập trung cứu người. Lệnh phát ra đều, không run. Nhưng ai cũng biết đây là giây phút quyết định. Một phản ứng sai có thể khiến mọi thứ vượt ngoài tầm kiểm soát. 5 phút sau, tiếng nổ thứ 3 vang lên. Lần này nhỏ hơn, nhưng chấn động khiến mọi người ngã nhào. Một phần mạn tàu sụp xuống, khói phủ kín cả bung. Tiếng gió gào thét, tiếng người gọi nhau vang vọng khắp nơi. Rồi, như có ai đó tắt hết âm thanh cùng lúc, mọi thứ bỗng chìm vào yên lặng. Không còn tiếng radar, không còn tiếng sóng đập, chỉ có ánh lửa leo lét và mặt biển đen đặc. Một sĩ quan ngẩng lên, mồ hôi ướt đẫm lưng áo, thở hổn hển. Trong khoảnh khắc ấy, tất cả đều hiểu rằng ranh giới giữa nhiệm vụ và sinh tồn đã trở nên mong manh. Trên bầu trời, một vệt sáng nhỏ lao qua, như sao băng rơi xuống biển. Không ai biết đó là mảnh kim loại đang cháy hay pháo sáng báo vị trí. Ánh sáng ấy phản chiếu lên làn nước đỏ rực rồi tắt. Giữa không gian tĩnh lặng đó, người ta chỉ nghe tiếng gió thổi qua cột anten dài, lạnh và dai dẳng. Một đêm định mệnh đã bắt đầu. 4 giờ 10 phút sáng. Trên bầu trời phía đông, màn sương vẫn chưa tan hết, nhưng những vệt sáng đầu tiên đã xuất hiện giữa nền mây xám. Không ai còn nghĩ vụ va chạm chỉ là tai nạn. Cả hai bên đều coi đây là hành động thù địch, và mọi thứ bắt đầu trượt khỏi tầm kiểm soát. Từ căn cứ xa hàng trăm km, tiếng còi báo động vang lên. Phi công nhận lệnh xuất kích trong yên lặng. Tiêm kích mang theo đầy đủ vũ khí, động cơ phản lực gầm lên, xé toang màn đêm. Chỉ trong vài phút, bầu trời quanh khu vực va chạm đã đầy dấu vết nhiệt. Trên màn hình radar không còn là 2 chấm sáng, mà là hàng chục tín hiệu di chuyển với tốc độ cao. Tàu khu trục Trung Quốc nâng mức cảnh báo lên cao nhất. Radar quét liên tục, tần số tăng gấp đôi. Trên bung, các bệ phóng tên lửa. Phòng không đã được mở nắp, hệ thống định hướng tự động bật sang chế độ sẵn sàng. Người chỉ huy hạ lệnh, giữ tầm phòng thủ, không khai hỏa trước, chỉ bắn khi bị khóa mục tiêu. Nhưng bên kia, lực lượng hộ tống Mỹ cũng đang tăng tốc, hướng thẳng về điểm nóng. Một nhóm tiêm kích Mỹ bay thấp, lợi dụng tầng mây dày để tránh bị phát hiện. Phi công báo về trung tâm chỉ huy. Tôi nhìn thấy khói bốc từ mục tiêu, xác định có tàu bị hư hại. Ở phía đối diện, radar cảnh báo sớm của Trung Quốc phát hiện tín hiệu lạ ở độ cao 1000m. Chỉ huy lập tức ra lệnh cho 2 phi cơ lên chặn. 2 luồng sáng xanh lao vút lên, để lại dải khói trắng kéo dài. Trên không trung, khoảng cách giữa 2 nhóm máy bay rút ngắn nhanh chóng. Mỗi bên đều khóa mục tiêu vào nhanh nhau, nhưng chưa ai nổ súng. Một cú nhào gấp ở tốc độ 800 km/h khiến thân máy bay rung lên. Phi công hít sâu, giữ tay trên cần điều khiển, mắt nhìn chằm chằm vào màn hình định vị. Giữa họ không có tiếng nói, chỉ có tiếng thở đều qua mặt nạ và tiếng cảnh báo nhịp gấp trong tai nghe. Bất ngờ, một tín hiệu cảnh báo vang lên. Một trong những tiêm kích bị radar đối phương khóa cứng. Phi công thốt lên: "Tôi bị khóa, tôi bị khóa." Anh kéo gấp cần lái, lao xuống độ cao thấp, thả mồi nhiệt. Một vệt sáng đỏ rực lao theo, nhưng trượt qua đuôi máy bay. Chỉ trong tích tắc, tên lửa nổ ở khoảng cách vài trăm mét, tạo thành quầng lửa sáng rực giữa trời. Từ tàu chỉ huy, radar ghi nhận vụ nổ. Mệnh lệnh lập tức phát đi, kích hoạt phòng thủ tầng cao. Các khẩu pháo tầm gần tự động xoay nòng, theo dõi tín hiệu mục tiêu trên bầu trời. Mỗi khi radar quét qua, ánh sáng đỏ trên bảng điều khiển lại nhấp nháy. Từng người trong phòng chỉ huy cảm nhận rõ tiếng tim mình đập nhanh hơn, hòa cùng tiếng máy rung rền rĩ. Một phi cơ Mỹ vòng ra phía sau, lợi dụng đám mây thấp để khóa mục tiêu. Anh bắn 2 quả tên lửa tầm trung ở khoảng cách hơn 30 km. Trong tích tắc, phi công phía Trung Quốc phản ứng, bật mồi nhiệt
và lộn vòng. Một quả tên lửa bay chệch nổ trên không trung. Quả thứ hai sượt qua cánh máy bay khiến thân rung mạnh. Dù tránh được, cú sốc làm phi công mất thăng bằng vài giây quý giá. Dưới mặt biển, các tàu chiến cùng lúc phát cảnh báo. Sóng radar dày đặc đến mức nhiều tín hiệu bị chồng nhiễu. Hệ thống điều hướng trên tàu Mỹ bắt đầu báo lỗi vị trí. Màn hình chuyển màu vàng cảnh báo. Sĩ quan kỹ thuật kêu lớn, nhiễu tín hiệu định vị, không xác định được hướng gió. Thuyền trưởng ra lệnh chuyển sang chế độ thủ công. Trên bung tàu Trung Quốc, tiếng pháo phòng không nổ vang. Những luồng đạn lửa vẽ thành cung tròn lên bầu trời, rơi xuống như mưa sao. Một phi công Mỹ gào lên qua bộ đàm: "Trúng lửa, tôi bị trúng lửa." Máy bay Anh nghiêng sang phải, mất kiểm soát, rồi cắm xuống mặt biển. Vệt sáng biến mất, chỉ còn lại đốm lửa nhỏ lập lòe giữa sóng đen. Trong vài phút ngắn ngủi, cả khu vực biến thành mê cung âm thanh. Tiếng tên lửa rít, tiếng động cơ gầm, tiếng sóng va vào mạn tàu, khói và lửa hòa với sương, khiến bầu trời mờ đặc. Trên, cao, hai phi công còn lại tiếp tục truy đuổi nhau, lượn vòng sát nhau đến mức tưởng chạm cánh. Góc cơ động chạm giới hạn, máy bay rung dữ dội. Họ xoay vòng liên tiếp, mỗi bên cố giành lấy vị trí bắn. Sau 10 phút nghẹt thở, hai bên tách ra, mỗi bên mất một phi cơ và cả bầu trời chìm trong khói trắng. Tín hiệu cảnh báo tạm thời ngừng lại. Trên bung tàu, lính cứu hỏa vẫn phun nước dập lửa từ vụ va chạm ban đầu. Nhưng giờ đây, tất cả hiểu rằng cuộc khủng hoảng không còn là sự cố kỹ thuật nữa. Không chiến đầu tiên kết thúc, nhưng sóng radar vẫn còn dày đặc. Ai cũng biết, chỉ cần một mệnh lệnh sai, cả vùng biển này sẽ bốc cháy lần nữa. Bầu trời yên lại trong chốc lát, chỉ còn tiếng gió và mùi khói khét lan trên mặt nước. Một khoảng lặng mong manh trước khi cơn bão thật sự ập đến. 4 giờ 30 phút sáng. Trên mặt biển, ánh sáng từ những vụ nổ trước đó vẫn còn phản chiếu thành từng vệt đỏ. Bầu trời dần sáng hơn, nhưng không khí vẫn đặc quánh mùi khói và dầu cháy. Hai con tàu trinh sát bị thương trôi lững lờ giữa sóng. Ở xa hơn, những khối thép khổng lồ đang tiến đến. Một hạm đội thực thụ bắt đầu xuất hiện. Trên đường chân trời, bóng tàu sân bay Mỹ hiện dần qua lớp sương mỏng. Trên bung, hàng chục tiêm kích được đẩy ra chuẩn bị cất cánh. Đèn tín hiệu bật liên tục. Nhân viên kỹ thuật chạy dọc theo bung trong tiếng gió rít. Dưới khoang, động cơ tuabin gầm lên, tạo nên âm thanh trầm và sâu, lan khắp thân tàu. Một âm thanh vừa mạnh mẽ vừa lạnh lẽo, báo hiệu cho mọi người biết rằng cơn bão thật sự đã bắt đầu. Cách đó, không xa, đội hình tàu khu trục Trung Quốc cũng đang triển khai. Từng chiếc tàu được sắp xếp thành hàng ngang, hệ thống radar xoay đều, quét qua từng khu vực của biển. Lệnh sẵn sàng chiến đấu được ban xuống. Tất cả chuyển sang chế độ bắn tầm xa, sẵn sàng phản ứng nếu bất kỳ tên lửa nào xuất phát từ phía đối phương. Trên biển, khoảng cách giữa hai hạm đội chỉ còn hơn 100 km, sóng cao hơn do áp lực từ động cơ và hướng gió. Trên các tàu chỉ huy, sĩ quan tính toán hướng gió, quỹ đạo và góc bắn. Các bản đồ điện tử hiện đầy đường nét đỏ. Mọi người yên lặng, chỉ còn tiếng bàn phím, tiếng giấy xộp soạt và tiếng radio báo dữ liệu liên tục. 5 phút sau, lệnh đầu tiên được phát ra. Tàu khu trục dẫn đầu phóng đi 2 quả tên lửa hành trình tầm trung. Cột lửa phụt lên từ bệ phóng, sáng rực cả bung tàu, rồi biến mất vào tầng mây thấp. Chưa đầy 30 giây sau, radar đối phương phát hiện. Phía bên kia lập tức kích hoạt hệ thống phòng thủ. 2 tên lửa đánh chặn được bắn ra, bay theo đường cong, để lại vệt khói trắng dài. Ở độ cao 3.000 m, một quầng sáng nhỏ lóe lên, rồi biến mất trong tiếng nổ trầm sâu. Trên bung tàu sân bay, tiếng loa nội bộ vang lên rõ ràng. Tất cả vào vị trí, chuẩn bị phóng loạt 2. Các tiêm kích được kéo ra, động cơ gầm vang. Cánh máy bay rung nhẹ khi hơi nóng từ bung bốc lên. Từng chiếc lần lượt lao đi, rời bung tàu trong làn sương đặc quánh. Từ xa nhìn lại, chúng như những chấm sáng nhỏ, lao lên trời, rồi biến mất giữa mây. Dưới bung, đội kỹ thuật làm việc không ngừng. Một nhóm sửa chữa đang vá lại đoạn thân bị cháy ở phần mạn trái. Nước phun ra từ vòi cứu hỏa vẫn chưa ngừng. Mùi khói dầu lan khắp khoang, khiến ai cũng cảm thấy nghẹt thở. Một y tá đang băng vết thương cho thủy thủ bị bỏng. Bàn tay cô run nhẹ, nhưng ánh mắt vẫn tập trung. Không ai có thời gian để nghĩ đến sợ hãi. Tất cả chỉ còn lại bản năng sinh tồn và kỷ luật. Giữa biển, âm thanh của những vụ nổ nối tiếp nhau. Tên lửa tầm xa từ cả hai phía thay nhau phóng đi. Nước bắn tung thành cột, cao đến hàng chục mét. Ánh sáng phản chiếu trên sóng biển, khiến cả mặt nước như đang bốc cháy. Tiếng nổ vang vọng, dội từ mặt biển lên không trung, rồi tan dần vào sương. Trong phòng chỉ huy, thuyền trưởng nhìn chăm chăm vào bản đồ điện tử. Ông ra lệnh giữ đội hình mũi tên di chuyển chậm, nhưng vẫn giữ hướng về phía đông nam. Mỗi lệnh được phát ra ngắn gọn, không ai hỏi lại. Mọi người hiểu rằng chỉ cần một câu nói sai, một thao tác trễ, có thể đổi bằng mạng sống của hàng trăm con người. Phía dưới lòng biển, những chiếc tàu ngầm bắt đầu vào vị trí. Âm thanh tần số thấp vang lên đều đều trong tai nghe của tổ điều khiển sonar.
Người điều khiển nhẹ nhàng xoay núm điều chỉnh, cố gắng phân biệt giữa âm thanh của sóng và tiếng chân vịt kim loại. Dưới độ sâu 200 m, áp suất lớn đến mức mỗi tiếng động nhỏ cũng vang xa hàng chục km. Một bóng tàu lạ xuất hiện trên màn hình sonar, nhưng không ai nói gì. Chỉ một ánh nhìn trao đổi cũng đủ hiểu. 5 giờ 10 phút sáng, ánh sáng đầu tiên của bình minh chiếu xuống mặt biển đầy khói. Hạm đội hai bên tạm dừng, như hai con thú lớn nhìn nhau qua làn sương. Trên bung, lính cứu hỏa vẫn phun nước, nhân viên kỹ thuật vẫn chạy kiểm tra từng hệ thống. Cả bầu trời và mặt biển phủ một màu xám tro. Khoảnh khắc ấy, ai cũng hiểu, đây không còn là một vụ va chạm nữa. Đây là một trận chiến thực sự, nơi con người và thép cùng tồn tại giữa ranh giới sống còn. Âm thanh của biển giờ không còn là tiếng sóng, mà là tiếng kim loại, tiếng động cơ và hơi thở dồn dập của những người đang đứng trên ranh giới của chiến tranh. 5 giờ 30 phút sáng, sau hàng giờ bắn phá và phản công, cả hai bên đều bắt đầu nhận ra một điều lạ. Radar không còn hiển thị chính xác. Nhiều tín hiệu biến mất, rồi xuất hiện trở lại ở những vị trí vô lý. Các màn hình trong phòng điều khiển nhấp nháy liên tục. Một sĩ quan trẻ cúi sát vào bàn điều khiển, giọng run run: "Thưa chỉ huy, tín hiệu mục tiêu biến mất rồi xuất hiện cách đó 10 hải lý, có thể đang bị can nhiễu." Thuyền trưởng gật đầu, không trả lời. Ông hiểu rõ đây không còn là cuộc đấu bằng pháo hay tên lửa nữa. Một mặt trận mới đã mở ra, không nhìn thấy, không nghe thấy, nhưng nguy hiểm không kém bất kỳ quả đạn nào. Toàn bộ hệ thống radar, sonar, liên lạc, định vị đều có thể bị đánh lừa chỉ bằng một mã tín hiệu sai. Ở sâu dưới bung, phòng tác chiến điện tử sáng lên bởi ánh xanh nhạt của hàng chục màn hình. Những kỹ sư mặc áo chống tĩnh điện ngồi thành hàng, mắt dán vào dòng dữ liệu đang trôi. Một người khẽ nói: "Tần số nhiễu tăng gấp 3 lần, nguồn phát rất mạnh, có thể là từ tàu chỉ huy của họ." Người bên cạnh đáp lại: "Đang thử giải mã mẫu sóng. Họ dùng dạng nhiễu quét xoay, khiến radar của ta phản chiếu lại chính tín hiệu của mình." Trên bùng tàu, không còn tiếng súng, không còn tiếng nổ, chỉ có gió và âm thanh rì rầm từ thiết bị điện tử. Thủy thủ đứng gác bên lan can, nhìn ra xa mà không biết phía trước là gì. Màn sương dày trở lại, ánh nắng sớm bị che mờ, khiến tất cả chìm trong màu xám lạnh. Tàu vẫn di chuyển, nhưng không ai chắc nó đang hướng đúng hay lạc vào vùng nguy hiểm. Một cảnh báo vang lên. Hệ thống định vị mất tín hiệu vệ tinh. Dữ liệu từ la bàn điện bị sai lệch. Thuyền trưởng nheo mắt, yêu cầu chuyển sang chế độ điều hướng thủ công. Họ quay lại cách cũ, dùng bản đồ giấy và ước lượng góc, hướng dựa vào gió. Trong thời đại công nghệ cao, việc phải quay lại cách cổ điển khiến cả đội ngũ hiểu rằng mình đang bị tấn công từ trong bóng tối. Phía bên kia, tình hình cũng không khá hơn. Hệ thống radar của tàu Trung Quốc xuất hiện hàng chục mục tiêu ảo. Có lúc, màn hình hiển thị tới 30 tín hiệu, nhưng khi phóng to, tất cả biến mất. Một sĩ quan báo cáo: "Không xác định được mục tiêu thật, có thể đang bị giả mạo tín hiệu phản xạ." Người chỉ huy siết chặt tay cầm, giọng trầm: "Xuống, giữ yên lặng vô tuyến, đừng để họ biết ta đang mù." Giữa biển khói, hai hạm đội giờ như hai người chơi cờ trong bóng tối. Mỗi bên chỉ nghe thấy tiếng của mình, không còn biết đối phương đang ở đâu. Không có tiếng nổ, nhưng áp lực lại nặng hơn cả những giờ chiến đấu trước đó. Mặt biển lạnh, radar vẫn quay chậm rãi, phát ra âm thanh tít tít đều đặn. Không ai nói gì thêm. Ai cũng hiểu, trong trận chiến vô hình này, kẻ bắn chậm 1 giây thôi cũng có thể là kẻ không còn cơ hội để phản công. 6 giờ sáng, bầu trời phía đông đã hửng sáng, nhưng ánh nắng không thể xua đi lớp khói xám dày đặc đang bao trùm cả vùng biển. Từng đợt gió thổi qua, mang theo mùi nhiên liệu cháy và hơi nước muối. Dưới mặt biển, hạm đội vẫn giữ khoảng cách, nhưng trên không, một trận chiến thật sự đang hình thành. Từ tàu sân bay, những tiêm kích đầu tiên được lệnh cất cánh. Động cơ phản lực gầm lên, bung tàu rung bật bật. Từng chiếc máy bay tăng tốc rời khỏi bung trong luồng khí nóng rực. Dưới chân phi công, mặt biển loang dầu phản chiếu ánh nắng nhạt, như một tấm gương khổng lồ nhuộm khói. Ở hướng ngược lại, phi đội tiêm kích Trung Quốc cũng đã vào vị trí. Hai mũi tên thép lao về phía nhau, tốc độ vượt quá 1000 km/h. Trên không trung, những vệt khói trắng bắt đầu rào cắt. Mỗi lần phi cơ cơ động, mặt trời lại lóe lên qua cánh, phản chiếu vào mũ bảo hiểm phi công. Tiếng thở đều qua mặt nạ, tiếng cảnh báo nhịp gấp vang trong tai nghe. Tầm nhìn 12 giờ. Hai mục tiêu, giữ đội hình. Giọng người chỉ huy vang rõ trong radio, bình tĩnh nhưng lạnh như thép. Khi khoảng cách chỉ còn dưới 30 km, cả hai bên đồng thời mở khóa vũ khí. Những quả tên lửa không đối không đầu tiên rời bệ phóng, lao vút lên bầu trời. Vệt khói cong dài như những đường sáng xé ngang tầng mây. Tiếng nổ dội lại lan khắp không trung. Một chiếc tiêm kích bị trúng đạn, bốc cháy thành quầng lửa đỏ rồi mất hút sau mây. Một phi công hét lên trong bộ đàm: "Anh ấy trúng rồi, tôi mất tín hiệu của số 3. Giọng nói dừng lại trong vài giây rồi yên luôn. Những chiếc khác lập tức tản đội hình, bay thấp hơn để tránh radar đối phương. Dưới mặt biển,
hệ thống phòng không của tàu khu trục bắt đầu khai hỏa. Từng luồng đạn sáng bay vút lên như những cơn mưa ánh sáng, tạo thành khung cảnh rực rỡ nhưng rợn người. Phía trên, khói trắng quấn quanh như những dải mây nhân tạo. Mỗi lần máy bay nhào xuống, lực ép khiến thân rung mạnh. Phi công phải cắn chặt răng để giữ thăng bằng. Áp suất lớn đến mức kính buồng lái rung lên. Ánh sáng ngoài trời nhòe đi. Một người kêu qua radio, tôi bị khóa mục tiêu. Thả mồi nhiệt. Từ sau đuôi máy bay, những quả pháo sáng bắn ra, vẽ thành vệt cam rực giữa bầu trời. Tên lửa bám theo tín hiệu nhiệt, nổ tung phía sau, chỉ cách vài chục mét. Bên dưới, biển nổi sóng lớn do tiếng nổ dội liên tiếp. Sóng cao như bức tường đánh vào mạn tàu, khiến nước bắn tung lên bùng. Trong phòng chỉ huy, sĩ quan radar gần như không thể xác định được đâu là bạn, đâu là địch. Các tín hiệu di chuyển quá nhanh, giao cắt, loạn xạ. Người chỉ huy chỉ nói vắn tắt, giữ vị trí, không can thiệp, để phi đội xử lý. Trên bầu trời, không khí đặc quánh bởi khói và hơi nóng. Những vệt lửa đan xen, những chiếc máy bay lao qua nhau trong khoảng cách chỉ vài trăm mét. Một chiếc phi cơ Trung Quốc bị trúng đạn ở phần cánh. Nó nghiêng mạnh, mất kiểm soát. Phi công cố kéo lên nhưng không kịp. Chiếc máy bay cắm xuống mặt biển, tạo nên cột nước cao hàng chục mét. Tiếng nổ trầm vang vọng, lan đi rất xa, ở độ cao lớn hơn. 3 tiêm kích Mỹ đang quần vòng với 4 máy bay đối phương. Radar cảnh báo liên tục, ánh đèn đỏ nhấp nháy trong buồng lái. Mỗi người chỉ còn vài giây để ra quyết định. Một phi công hít sâu, nói khẽ qua radio: nếu tôi không quay lại, nói với họ rằng tôi đã cố hết sức. Rồi anh kéo cần, đẩy máy bay lên độ cao 4.000 mét, khóa mục tiêu vào một chiếc đang bay ngược hướng. 2 quả tên lửa phóng đi. Khoảng khắc đó, bầu trời lóe sáng rực rỡ. Khi khói tan, cả 2 chiếc máy bay đều không còn. Dưới bung tàu sân bay, nhân viên kỹ thuật nhìn qua kính quan sát. Gương mặt ai nấy đều trắng bệch. Họ nghe rõ từng tiếng nổ, từng tín hiệu radio mất liên lạc. Một người khẽ nói: bên ngoài giống như địa ngục, nhưng không ai đáp lại. Tất cả đều hiểu đó là nhiệm vụ. Gần 7 giờ sáng, bầu trời dần yên hơn. Những đám mây cháy dở vẫn lơ lửng. Ánh nắng xuyên qua tạo thành từng cột sáng mờ đục. Chỉ còn vài chiếc máy bay sống sót đang quay đầu trở về. Dưới biển, những đốm lửa vẫn nổi trên mặt nước, trôi theo dòng sóng. Cảnh tượng vừa bi tráng vừa tàn khốc. Một phi công cuối cùng bật radio, giọng anh khàn khàn: tôi còn sống. Đang quay lại hướng Tây Nam. Ở trung tâm chỉ huy, người điều phối nắm chặt tay, khẽ gật đầu. Không ai nói thêm gì nữa. Chỉ còn tiếng sóng, tiếng gió và tiếng máy phản lực xa dần, nhỏ dần rồi mất hẳn. Trận không chiến kết thúc trong yên lặng. Nhưng mặt biển phía dưới vẫn còn đỏ. Không chỉ bởi lửa, mà còn bởi những ký ức vừa được viết lên giữa trời. Một chương khốc liệt của cuộc đối đầu này đã khép lại, để lại phía sau nó là khoảng lặng đáng sợ. Khoảng lặng sau cơn bão thép. 7 giờ 30 phút sáng. Bầu trời vẫn còn mờ khói. Mặt biển loang lổ ánh đỏ của những đám cháy còn âm ỉ. Cả hai hạm đội đều tạm lặng sau trận không chiến khốc liệt. Nhưng không ai tin rằng cuộc đối đầu đã dừng lại. Trong phòng chỉ huy của tàu sân bay, các sĩ quan tập trung quanh bản đồ điện tử. Mọi đường di chuyển đều được đánh dấu, mọi cự ly đều được tính toán tới từng hải lý. Ai cũng biết, chỉ cần một quyết định sai, hậu quả sẽ không thể cứu vãn. Thuyền trưởng nhìn vào màn hình radar, giọng trầm và ngắn gọn: mục tiêu chính vẫn giữ vị trí. Họ đang cố khôi phục đội hình. Chúng ta không thể để họ kiểm soát khu vực này. Câu nói khiến căn phòng rơi vào yên lặng. Rồi ông ra lệnh dứt khoát: chuẩn bị đòn phản công chính xác. Thời gian còn 6 phút. Ở phía bên kia, hạm đội Trung Quốc cũng đang họp khẩn. Tàu chỉ huy bị hư hại nhẹ, nhưng hệ thống radar vẫn hoạt động. Người chỉ huy nói chậm rãi: họ đang tập hợp lại. Nếu chúng ta để họ tiến thêm 20 hải lý nữa, toàn bộ vùng biển phía Tây sẽ nằm trong tầm radar của đối phương. Phải ngăn chặn ngay. 2 mệnh lệnh gần như được phát ra cùng lúc ở hai đầu biển. Một quyết định sai, và cả vùng nước này sẽ chìm trong lửa. Từ khoang kỹ thuật, âm thanh máy móc rền rĩ. Kỹ sư vũ khí nhập dữ liệu mục tiêu. Tên lửa hành trình được kích hoạt. Hệ thống dẫn đường mở lên. Ánh sáng trên màn hình chuyển từ xanh sang đỏ. Mọi con mắt dõi theo đồng hồ đếm ngược. 6 phút, 5 phút. Thời gian như kéo dài bất tận. 5 phút 30 giây. Một sĩ quan báo cáo: tầm bắn đủ. Mục tiêu trong phạm vi tấn công. Thuyền trưởng hít sâu, giọng ông bình tĩnh đến lạ: phóng. Cột lửa phụt lên từ bung tàu, sáng rực cả khoảng trời. Tên lửa rời bệ, lao vút đi trong tiếng rít dài. Đường bay của nó như một vệt sáng đỏ cắt ngang bầu trời xám. Mặt biển phía dưới rung lên, gió quét mạnh, làm sóng dựng đứng. Radar theo dõi đường bay của quả đạn, tín hiệu ổn định, hướng đi chính xác đến từng độ. Ở phía đối diện, tín hiệu báo động vang lên. Ngay khi tên lửa vượt qua mốc 40 hải lý, tín hiệu phóng đạn từ hướng Tây Nam. Khóa mục tiêu khẩn cấp. Hệ thống phòng thủ tầm gần được kích hoạt. 2 quả tên lửa đánh chặn được phóng ra, để lại luồng khói trắng kéo dài. Cả hạm đội nín thở. Tên lửa đầu tiên của họ nổ sớm, tạo thành quầng sáng chói mắt. Quả thứ hai bay lệch hướng vì nhiễu sóng. Đường đạn phản công trượt đi.
Và chỉ vài giây sau, cú đánh chính xác nhất của buổi sáng đã tới đích. Một tiếng nổ trầm kéo dài, mặt biển rung mạnh, nước bắn lên như núi lửa phun. Tàu khu trục dẫn đầu của Trung Quốc bị trúng đạn trực diện vào khoang máy. Lửa phụt ra từ phần thân, cháy rực như đuốc. Ánh sáng ấy phản chiếu lên mây, phủ đỏ cả chân trời. Tiếng kim loại gãy răng rắc, rồi tiếng còi báo động vang dội khắp vùng. Lính cứu hỏa lao đến, nhưng ngọn lửa quá lớn, nhiệt độ vượt ngưỡng chịu đựng. Khói đen bốc cao hàng trăm mét, lan ra khắp vùng biển. Bên phía tàu sân bay Mỹ, radar ghi nhận vụ nổ. Mọi người đều yên lặng, không ai reo mừng, không ai vỗ tay. Tất cả đều biết, cú đánh ấy chỉ khiến tình hình thêm căng. Thuyền trưởng nhìn ra cửa kính, ánh lửa xa xa vẫn bốc cao. Rồi ông nói nhỏ, chúng ta đã đi quá xa. Nhưng cuộc chiến chưa dừng. Phía bên kia lập tức phản ứng. 3 quả tên lửa đối hạm được phóng đi để trả đòn. Chúng bay thấp, bám sát mặt nước, tạo thành 3 đường sáng song song. Các hệ thống phòng thủ tự động lập tức khai hỏa. Những chùm đạn pháo tầm gần xé gió, tạo thành dải sáng trắng mờ. 2 quả đạn bị bắn hạ, nhưng quả thứ 3 vẫn xuyên qua được. Tên lửa đó không trúng tàu chỉ huy, nhưng rơi sát mạn một tàu tiếp tế. Vụ nổ tạo thành cột nước khổng lồ, khiến con tàu nghiêng hẳn sang một bên. Sóng đánh dồn, hàng chục thủy thủ bị hất văng. Lệnh cứu hộ khẩn cấp phát ra ngay lập tức. Trên bung tàu, lính cứu hỏa chạy trong khói, kéo dây, phun nước, cố giữ con tàu không chìm. 7 giờ 36 phút, hai bên đều đã chịu tổn thất. Trên radio, những đoạn liên lạc rời rạc vang lên giữa nhiễu sóng. Chúng ta đang mất kiểm soát, rút lui, ưu tiên cứu người. Nhưng giữa hỗn loạn ấy, một vài chỉ huy vẫn muốn đáp trả thêm. Tình thế căng như sợi dây. Một bước nữa thôi là vượt ranh giới chiến tranh toàn diện. Trên bầu trời, ánh nắng xuyên qua lớp khói, phản chiếu lên mặt nước đầy vệt dầu loang. Mặt biển tĩnh trong vài giây, rồi một đợt sóng lớn lại nổi lên, xóa mờ dấu vết của những gì vừa diễn ra. Trong phòng chỉ huy, thuyền trưởng đứng yên, mắt vẫn dán vào màn hình radar. Ông không nói gì, cả hạm đội chờ lệnh, nhưng mệnh lệnh ấy không bao giờ phát ra. Đôi khi, trong chiến tranh, điều khôn ngoan nhất chính là biết dừng lại trước khi không còn đường quay về. Và buổi sáng ấy, giữa biển khói, mọi người hiểu rằng ranh giới giữa kiểm soát và hỗn loạn chỉ cách nhau đúng 6 phút. 8 giờ sáng, mặt trời cuối cùng cũng lên, xuyên qua lớp khói dày vẫn còn lơ lửng trên mặt biển. Ánh sáng vàng nhạt phản chiếu lên những vệt dầu loang, tạo nên thứ màu sắc kỳ lạ, vừa đẹp vừa buồn. Không còn tiếng nổ, không còn tiếng động cơ gầm rú, chỉ còn tiếng sóng và tiếng gió thổi qua những mảnh thép cháy dở. Cả vùng biển rộng mênh mông, nhưng ai cũng cảm nhận được sự mệt mỏi bao trùm. Trên bung tàu sân bay, khói vẫn bốc ra từ khu vực hư hại. Lính cứu hỏa tiếp tục phun nước vào những mảng thép còn âm ỉ. Một vài thủy thủ ngồi bệt xuống sàn thở dốc, gương mặt họ phủ đầy muội đen và mồ hôi. Những chiếc cáng cứu thương được đưa lên liên tục, người bị thương được chuyển vào phòng y tế dã chiến. Tiếng giày, tiếng cáng, tiếng người gọi nhau xen lẫn vào tiếng gió rít, tạo thành bản nhạc u buồn của hậu chiến. Trong phòng chỉ huy, không ai nói gì. Các sĩ quan vẫn nhìn chằm chằm vào màn hình radar, nơi chỉ còn vài tín hiệu rời rạc. Một kỹ sư điện tử khẽ báo, tín hiệu của đối phương đã rút dần, không còn thấy trên tần số chính. Thuyền trưởng đứng lặng, rồi gật đầu. Ông không ra lệnh truy đuổi, cũng không ra lệnh phản công, chỉ nói 3 từ ngắn gọn: bắt đầu cứu nạn. Ở phía bên kia, tình hình cũng không khá hơn. Tàu khu trục bị trúng đạn giờ chỉ còn là khối thép cháy đen. Khói vẫn bốc lên từng đợt. Thủy thủ sống sót được kéo lên xuồng cứu sinh. Những người bị thương nặng được chuyển sang tàu hộ tống gần đó. Qua sóng radio, giọng chỉ huy khàn đặc: tạm thời dừng toàn bộ hoạt động, tập trung tìm người mất tích. Không còn sự giận dữ trong giọng nói ấy, chỉ còn mệt mỏi và một nỗi trống rỗng khó diễn tả. 8 giờ 10 phút, một tín hiệu radio đặc biệt được phát đi. Đây là tần số liên lạc khẩn giữa hai bên, dùng trong tình huống cứu hộ nhân đạo. Giọng người phát sóng trầm và chậm: chúng tôi đang tìm người sống sót, đề nghị không tấn công trong phạm vi 5 hải lý quanh khu vực này. Sóng radio lặng trong vài giây, rồi giọng nói đáp lại vang lên từ phía bên kia: xác nhận, chúng tôi cũng đang cứu người, không khai hỏa. 2 câu nói đơn giản ấy, sau hàng giờ giao tranh, như xé tan lớp không khí nặng nề đang bao trùm cả vùng biển. Những chiếc trực thăng cứu hộ cất cánh, bay vòng quanh khu vực. Dưới bung, y bác sĩ chuẩn bị sẵn cáng và thuốc cấp cứu. Mỗi khi tìm thấy một người còn sống, tín hiệu pháo sáng được bắn lên, ánh đỏ lóe giữa nền khói xám, rồi tan dần trong gió. Đến gần 9 giờ, mặt biển bắt đầu yên hơn. Những cột khói tan dần, để lộ ra hình ảnh hoang tàn của cuộc đối đầu. Tàu hư hại nằm nghiêng, cột radar gãy đổ, sơn bong chóc loang lổ, một vài mảnh kim loại vẫn còn cháy âm ỉ, phản chiếu ánh mặt trời đầu tiên trong ngày. Xa xa, bầy hải âu lại bay về, lượn vòng trên những con sóng bạc đầu, như thể biển đang cố lấy lại nhịp thở vốn có của nó. Trên tàu sân bay, thuyền trưởng bước ra bung. Ông nhìn về hướng đông, nơi mặt trời đang lên dần.
Ánh sáng vàng dọi lên đôi mắt mỏi mệt. Bên cạnh ông, người sĩ quan trẻ khẽ nói: "Thưa ngài, họ đã rút lui." "Khu vực tạm yên." Thuyền trưởng chỉ gật đầu, giọng khàn khàn: "Không có ai thắng trong những chuyện như thế này." Dưới mặt biển, những mảnh vỡ vẫn trôi nổi, va vào nhau, tạo thành tiếng kéo kẹt đều đặn. Một cảnh tượng vừa yên bình vừa ám ảnh. Trong radio, tiếng thông báo cuối cùng vang lên: "Hoàn tất cứu hộ, bắt đầu rút về hướng Tây Nam." Lệnh ngắn gọn, dứt khoát, nhưng mang theo sự nặng nề khó tả. Khi con tàu từ từ quay đầu, mặt biển phía sau phản chiếu ánh sáng lấp lánh. Mọi người đều yên lặng, không ai nói về chiến thắng, cũng không nhắc đến thất bại. Chỉ có gió thổi qua những cột anten cong, phát ra âm thanh dài và thấp, nghe như tiếng thở dài của biển cả. Xa tít ngoài chân trời, một chấm sáng nhỏ hiện lên rồi biến mất. Không ai biết đó là gì. Có thể là tín hiệu radar, cũng có thể chỉ là vệt nắng hắt qua lớp sương. Nhưng ai cũng cảm nhận được một điều: cuộc đối đầu này chưa thật sự khép lại. Nó chỉ tạm dừng. Giống như mặt biển kia, bề ngoài phẳng lặng, nhưng ẩn sâu bên dưới vẫn còn những đợt sóng ngầm chưa bao giờ ngủ yên. Biển đã lặng, nhưng trong lòng những người lính, cơn sóng vẫn chưa bao giờ yên. Họ nhìn lại vùng nước mênh mông phía sau, nơi khói vẫn còn vương, nơi tiếng nổ vừa tắt cách đây không lâu. Không ai nói về thắng hay thua, chỉ còn sự yên lặng, sự mệt mỏi và ánh nhìn xa xăm. Ánh mặt trời đầu tiên chiếu lên buồng tàu, phản chiếu lên những gương mặt bám muối biển, nhắc rằng một ngày mới đã đến, dù phía sau vẫn là dư âm chưa kịp phai. Câu chuyện hôm nay có thể chỉ là giả định, nhưng nó khiến ta hiểu rõ hơn giá trị của hòa bình, của những giây phút không còn tiếng súng. Nếu bạn cảm thấy xúc động hay muốn theo dõi thêm những kịch bản quân sự mang màu sắc điện ảnh như thế này, hãy để lại bình luận, bấm thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối. Hẹn gặp lại trong video sau, nơi những câu chuyện giả định vẫn tiếp tục được viết trên mặt biển đầy sóng và gió.